Tôi và anh Cố đến Ngụy Mỹ Cầu ăn cơm. Bất ngờ đụng phải mẹ và em họ. Vương Tiểu Yến bị xúi giục sỉ nhục tôi trước mặt mọi người. Tôi vung tay tát cô ta một cái. Vương Tiểu Yến nhận ra mình là kẻ thế thân, tức giận bỏ đi. Ai ngờ thứ hai vừa đến trường, bác Thẩm đã đích thân đến cúi đầu xin lỗi ba chúng tôi. Bác Thẩm, bác đang làm gì vậy? Chúng cháu không dám nhận đâu ạ. Bác đừng chấp nhặt chúng cháu, mọi chuyện đều đã qua rồi. Bác Thẩm, cháu cũng đã quá nóng này, đã nói ra những lời không lễ phép. Bác đừng để bụng nhé. Thậm chí Viễn thấy họ như vậy, không cúi đầu nữa, cười ha hả. Không sao, không sao, chúng ta cũng coi như không đánh không quen biết. Hơn nữa các cháu là bạn của Tiểu Yến, sau này cũng là bạn của bác. Thẩm Ngạn Lâm đứng bên cạnh nghe vậy, thở hắt ra một hơi như bị đau răng. Cách kết bạn của bố mình thật đúng là độc nhất vô nhị. Nhưng thấy mấy người đều tươi cười, khóe miệng anh cũng không nhịn được mà nhếch lên. Cảm ơn sự thấu hiểu của các cháu, có thể nhận được sự tha thứ của các cháu, bác thật sự rất vui. Còn kẻ tung tin đồn thất thiệt đó chắc chắn sẽ bị lôi ra ánh sáng, bắt kẻ đó phải đích thân đến xin lỗi các cháu. Bên ngoài văn phòng, Mạnh Tử Hàm đang nghe lén, tim đập liên hồi như trống đánh. Cuộc gọi nặc danh không để lại bằng chứng, chỉ cần mình không thừa nhận thì chẳng ai làm gì được mình. Con nhỏ nhà quê này dựa vào cái gì mà may mắn thế chứ? Khó khăn là mới khiến thậm chí Viễn ghét nó, giờ lại đổ sông đổ biển hết rồi. Lúc này, hai cha con nhà họ Thẩm và ba người Diệp Linh Thần vừa nói vừa cười, bước ra khỏi văn phòng. Thẩm Ngạn Lâm ánh mắt lạnh lùng quét qua Mạnh Tử Hàn đang đứng trong đám đông. Anh không nói gì mà đi thẳng luôn. Có phải anh ấy đã nghi ngờ mình rồi không? Tiếng chuông vào lớp vang lên, thấy Mã bước vào lớp, công bố kết quả bài kiểm tra khảo sát. Trong lớp im phăng phắc. Diệp Linh Thần vẻ ngoài bình thản, nhưng trong lòng cũng có chút hồi hộp. Đây là lần đầu tiên cô ấy kiểm tra ở lớp chọn sau khi trọng sinh. Phùng Lâm Lâm tổng 714 điểm, đứng hạng nhất. Diệp Linh Thần tổng 709 điểm, đứng hạng nhì. Điểm toán tuyệt đối. Tiếp theo là Lâm Tiểu Quyên, tổng điểm cũng trên 700. Mạnh Tử Hàm nghe thấy điểm số của Diệp Linh Thần, không dám tin vào tai mình nữa. Diệp Linh Thần vậy mà lại thi được hạng nhì. Cái đồ nhà quê này sao thành tích lại trở nên tốt như vậy? Mạnh Tử Hàm không có thời gian để nghĩ kỹ, cô ta giữ chặt lồng ngực đang đập thình thịch, nhìn chằm chằm vào thầy Mã, mong chờ sớm được nghe thấy tên mình. Cố Nhất Phi quay đầu lại trao cho cô ta một ánh mắt khích lệ, nhưng cô ta chẳng còn tâm trí để ý tới. Nhịp tim ngày càng nhanh hơn, như muốn vọt ra tận cổ họng. Thầy Mã đọc xong 51 cái tên, thở dài một tiếng rồi nhìn về phía cô ta. Mạnh Tử Hàm, lần thi này em thể hiện không được lý tưởng cho lắm. Tổng điểm 303, em cần phải cố gắng nhiều rồi. Sau đó đọc tiếp điểm từng môn. Hóa học 11 điểm, vật lý 32 điểm, đứng bedlock. Mạnh Tử Hàm tối sầm mặt mũi, như rơi xuống vực băng. Thành tích không những không tiến bộ, mà còn tệ hơn trước. Cô ta gục xuống bàn khóc nức nở. Thất bại một lần không là gì cả, tìm ra vấn đề thì lần sau sẽ tiến bộ thôi. Nhưng Mạnh Tử Hàm biết rõ, chỉ còn vài tháng nữa là đến kỳ thi đại học. Với thành tích này, muốn đỗ đại học là điều gần như không thể. Tất cả đều tại Diệp Linh Thần. Nếu không phải tại cô ta về làm đảo lộn nhà này, thì Diệp Chính Hoa sao lại cắt gia sư dạy kèm của mình chứ? Sao mình có thể thi tệ đến mức này? Những nhục nhã mình phải chịu đều là do Diệp Linh Thần mang tới. Tất cả những gì tôi phải chịu, nhất định tôi sẽ trả lại gấp bội cho Diệp Linh Thần. Tiếng chuông tan học vừa vang lên, Mạnh Tử Hàm đã không thể chờ đợi thêm mà muốn chạy trốn khỏi lớp học. Cô ta thực sự không thể chịu đựng nổi ánh mắt chế giễu của các bạn cùng lớp. Sau này không được gọi là Mạnh 18 nữa, phải gọi là Mạnh 11 rồi. Diệp Linh Thần, có phải cô đang rất đắc ý không? Tại sao tôi lại không được đắc ý chứ? Tôi đâu có thi được 11 điểm. Cô đừng đắc ý quá sớm. Tổng điểm 3 môn của cô cộng lại còn không cao bằng một môn của tôi. Cái đầu óc ngu ngốc như vậy, chi bằng hãy suy nghĩ kỹ xem nên học hành thế nào đi. Biết đâu nỗ lực một chút, lần sau có thể thi được 20 điểm đấy. Cố lên nhé Mạnh 11. Hãy cố gắng lần sau trở thành Mạnh 20 nhé. Cô cứ đợi đấy cho tôi. Bác của Thẩm Yến Lâm là lãnh đạo lớn ở thành phố đấy, sẽ sớm tra ra được ai là người đã gọi điện tung tin đồn thôi. Tôi sẽ đợi, để xem cô thu dọn tàn cục này thế nào. Thẩm Yến Lâm ở bên cạnh đặt quyển sách xuống, lạnh lùng nhìn chằm chằm Mạnh Tử Hàm. Mạnh Tử Hàm nhìn thấy vẻ mặt này của anh ta, trong lòng càng thêm hoảng loạn, quay đầu bỏ đi luôn. Tiểu Hàm về rồi à? Hôm nay có kết quả thi rồi phải không? Thi cử thế nào rồi? Cũng tạm ạ. Môn hóa chỉ được 11 điểm. Thế này mà gọi là cũng tạm à? 3 môn toán, lý, hóa cộng lại còn chưa tới 100 điểm. 11 điểm sao Tiểu Hàm? Có thật không con? Con chăm chỉ học hành như thế,
Sao có thể chỉ được 11 điểm chứ? Chắc chắn là giáo viên chấm sai bài rồi. Đi, chúng ta đi tìm giáo viên chấm lại. Cô ơi! Mạnh Tuyết Vân không thể tin nổi nhìn Mạnh Tử Hàm. Cuối cùng cũng đã hiểu ra. Đều tại cô làm phiền Tiểu Hàm ôn tập. Mau lấy tiền ra đây. Tôi phải cho con bé đi học thêm. Dù có phải bán hết gia sản cũng phải nuôi nó ăn học. Phát điên cái gì thế? Nó căn bản không phải là hạt giống để đi học. Học thêm bao nhiêu cũng chỉ lãng phí tiền bạc thôi. Kỳ thi đại học sắp tới nơi rồi. Lấy được bằng tốt nghiệp cấp 3 là có thể sắp xếp việc làm trong nhà máy rồi. Không được, có gì mà không được chứ? Trung cấp đến năm 18 tuổi đã là tận tình tận nghĩa rồi. Nếu thực sự phải tốn số tiền lớn để học thêm thì Tiểu Nam, Tiểu Bắc phải làm sao? Tiền lương của tôi sẽ không chia cho cô thêm đồng nào nữa đâu. Trong lòng Diệp Chính Hoa đang rất phiền não. Phó chủ nhiệm nhân chuyện nhà họ Diệp mà chạy vậy khắp nơi muốn kéo ông ta xuống đài. Đến cả phó xưởng trưởng Lâm cũng lạnh nhạt với ông ta rồi. Nhỡ đâu không trúng cử chức chủ nhiệm, tiền lương sẽ hụt đi một khoản lớn, làm sao đủ nuôi 3 đứa trẻ chứ? Nếu hai người họ cứ yên ổn, đừng gây chuyện, đừng đổi Linh Thần đi, thì đau đến mức như thế này. Diệp Chính Hoa nghĩ đến đây, cơn giận lại bùng lên dữ dội. Ông ta mắng Mạnh Tuyết Vân và Mạnh Tử Hàm một trận tơi bời. Mạnh Tử Hàm nghe Diệp Chính Hoa hết câu này chê quá ngốc. Lại đến câu kia chê không phải là đứa có tố chất. Ngẩng đầu lên lại thấy cặp song sinh nhà họ Diệp đang nhìn mình với ánh mắt khinh bỉ, ghét bỏ, không chịu đựng nổi nữa liền khóc lóc chạy về phòng. Vài ngày sau, Diệp Linh Thần và Thẩm Ngạn Lâm đã chặn Mạnh Tử Hàm và Cố Nhất Phi lại ở ngay hành lang. Các người lại muốn làm gì nữa đây? Mạnh Tử Hàm, cô giải thích xem nào. Tại sao cô lại gọi điện cho bố của Thẩm Ngạn Lâm? Để vu khống chúng tôi. Chỉ cần mình không thừa nhận thì họ sẽ không tra ra được đâu. Tôi không biết các người đang nói gì cả. Chị à, em biết chị có chút hiểu lầm với em. Nhưng chuyện này thực sự không phải do em làm đâu. Chúng tôi đã điều tra rõ ràng rồi. Cuộc điện thoại đó được gọi từ bốt điện thoại công cộng bên ngoài khu ký túc xá, đúng không? Tối hôm đó, có người đã nhìn thấy Mạnh Tử Hàm gọi điện ở đó. Không phải tôi không có. Tối hôm đó tôi hoàn toàn không hề ra ngoài. Làm sao có thể là tôi gọi điện được chứ? Cậu nói có người nhìn thấy cô ấy gọi điện. Vậy cậu nói xem người đó tên là gì? Lời của người đó có đáng tin không? Có khi nào là nhìn nhầm không hả? Trưa hôm đó, cô ở trong văn phòng vu khống chúng tôi ăn trộm đề thi. Tối đó cuộc điện thoại đã được gọi đi. Chuyện trộm đề thi ngoài cậu ra không ai biết cả. Trộm đề thi? Trộm đề thi gì cơ? Không phải tôi không biết gì hết. Chỉ dựa vào những thứ này mà các người muốn đổ oan cho tôi sao? Tôi không phục, tôi không sai. Tiểu Hàm không phải hạng người đó. Con bé tuyệt đối không làm chuyện như vậy. Thành thật sẽ được khoan hồng, chống đối sẽ bị nghiêm trị. Nếu cậu vẫn không chịu thừa nhận, tôi sẽ mời bác cả của mình đến để nhận diện giọng nói của cậu. Bác ấy trước đây là lính trinh sát, tai thính lắm đấy. Bây giờ cậu thừa nhận thì cùng lắm chỉ là trò đùa dai. Đợi đến khi bác ấy tới, cậu sẽ không còn đường lui đâu. Mạnh Tử Hàm hoàn toàn sững sờ, sắc mặt trắng bệch như tờ giấy, cơ thể cũng bắt đầu run rẩy không kiểm soát. Bác cả nhà họ Thẩm muốn đến nhận diện giọng của mình sao? Ngộ nhỡ thật sự bị nhận ra thì phải làm sao? Em làm vậy là vì tốt cho anh thôi. Diệp Linh Thần bản tính không đoan chính, anh ở bên cạnh chị ta lâu sẽ bị ảnh hưởng đấy. Mạnh Tử Hàm, cậu thật sự đã làm chuyện này sao? Tại sao cậu lại nói dối không chịu thừa nhận? Không phải tôi không có. Tôi không có ý xấu. Tôi sợ Thẩm Ngạn Lâm phạm sai lầm, tôi mới phải làm như vậy. Sự thật thế nào cậu và tôi đều rõ. Hôm nay nếu cậu không đưa ra được bằng chứng tôi trộn đề thi thì chuyện này chưa xong đâu. Mạnh Tử Hàm đang định phản bác, đột nhiên nghĩ đến việc phải nhờ anh ấy phụ đạo cho mình, lập tức hạ giọng khẩn khoản cầu xin. Chị Cao, em hiểu lầm rồi. Em không có ý xấu, em xin lỗi. Sau này sẽ không thế nữa. Xin lỗi, em thật sự chỉ muốn tốt cho mọi người thôi. Nói nghe nhẹ nhàng nhỉ. Chị đã bỏ lại cả dự án nghiên cứu để chạy về đây, tổn thất lớn biết bao nhiêu. Trừ khi cậu xin lỗi và viết bản kiểm điểm trước cả lớp. Nếu không chuyện này chưa xong đâu. Tôi không muốn. Các người cũng nên biết chừng mực thôi chứ. Mạnh Tử Hàm đã xin lỗi rồi, tại sao còn cứ nắm chặt không buông thế? Cố Nhất Phi, tại sao cậu lại bảo vệ cô ta như vậy? Cậu rốt cuộc có phân biệt được đúng sai không hả? Cậu ấy thật không hiểu nổi tại sao mình lại mù quáng đến mức này, lại đi thích một người tự phụ như cô ta. Đúng là một kẻ ngu ngốc mù quáng. Tớ hiểu Tiểu Hàm, cậu ấy không phải hạng người đó. Chuyện lần này chắc chắn là hiểu lầm thôi. Mạnh Tử Hàm, tôi cho cô 2 lựa chọn. Thứ nhất, xin lỗi tôi và Diệp Linh Thần trước mặt cả lớp. Thứ hai, để bác tôi đến trường nhận diện cô. Nếu đúng là cô, chúng ta sẽ đến đồn cảnh sát. Trước giờ học chiều nay nếu không trả lời, tôi sẽ trực tiếp liên lạc với bác tôi. Mạnh Tử Hàm nghe xong mà lòng run rẩy không thôi. Điều kiện khắc nghiệt như vậy, bảo cô ta phải chọn thế nào đây? Đều là lỗi của Diệp Linh Thần. Nếu không phải tại Diệp Linh Thần, sao mình có thể rơi vào bước đường này? Tại sao Diệp Linh Thần lại từ dưới quê trở về chứ? Cố Nhất Phi quay đầu định an ủi cô ta, nhưng lại thấy gương mặt cô ta vặn vẹo, ánh mắt tràn đầy hận thù, khiến cô không khỏi sững sờ. Đây có còn là một Mạnh Tử Hàm dịu dàng, thấu tình đạt lý nữa không?
Chẳng lẽ cô ta bấy lâu nay đều là giả vờ sao? Tiểu Hàm, cậu, tại sao cậu lại như vậy? Bấm vào chương trình nhỏ ở góc dưới bên trái video ghi trên trang chủ để có thể xem trước nội dung của các tập tiếp theo. Kết quả bài kiểm tra nhỏ lần đầu tiên đã được công bố. Tôi đứng thứ 2 cả lớp. Môn toán còn đạt điểm tuyệt đối. Tại sao em họ chỉ được 303 điểm? Đứng thứ 2 từ dưới đếm lên. Thậm chí môn hóa chỉ có 11 điểm. Mấy ngày sau, tôi cùng người bạn cùng bàn độc miệng, chặn đường em họ Mạnh Tử Hàm ở hành lang, yêu cầu cô ta xin lỗi vì chuyện vu khống. Cố Nhất Phi nhìn bộ dạng ngụy biện của cô ta, hoàn toàn bị chấn động. Nhất Phi, tớ làm vậy là vì muốn tốt cho chị họ và Thẩm Yến thôi. Tớ muốn họ quay đầu là bờ mà. Người khác không tin tớ, nhưng cậu nhất định sẽ tin tớ, đúng không? Tại sao cậu lại chắc chắn Diệp Linh Thần muốn trộm đề thi? Là cô ấy nói với cậu à? Sao chứ, em hiểu chị họ mà. Chị ấy chính là hạng người như vậy. Cậu và chị họ của cậu còn chưa gặp nhau được mấy lần. Sao có thể hiểu rõ chị ấy được, nếu lần trước chị ấy thực sự gian lận? Vậy tại sao lần này vẫn có thể thi tốt như thế? Mạnh Tử Hàm ngây người, nhìn Cố Nhất Phi với vẻ không thể tin nổi. Nhất Phi, ngay cả cậu cũng không tin mình nữa sao? Chúng ta cùng nhau lớn lên. Mình là người thế nào cậu còn không biết sao? Mình có đang nghi ngờ cậu sao? Cậu phản ứng dữ dội như vậy, có phải đang chột dạ không? Mặt Mạnh Tử Hàm đỏ bừng lên, lại bắt đầu rơi nước mắt. Cố Nhất Phi lần đầu cảm thấy mất kiên nhẫn. Cứ mỗi khi không còn gì để nói là lại khóc. Cô ấy thở dài, quay người rời đi. Mạnh Tử Hàm đuổi theo gọi mấy tiếng. Cố Nhất Phi không thèm ngoảnh đầu lại. Cuối cùng Mạnh Tử Hàm vẫn chọn xin lỗi Thẩm Ngạn Lâm và Diệp Linh Thần. Sau giờ học buổi chiều, Mạnh Tử Hàm dưới sự chứng kiến của cả lớp và thầy Mã bắt đầu xin lỗi Diệp Linh Thần và Thẩm Ngạn Lâm. Xin lỗi, mình đã quá lo lắng cho Diệp Linh Thần và Thẩm Ngạn Lâm, sợ họ lầm đường lạc lối nên đã dùng sai phương pháp gây ra rắc rối. Mình hứa sau này có bằng chứng xác thực mới hành động. Lời xin lỗi này có ẩn ý, cô ta chỉ là sai phương pháp, chứ không phải vu khống họ trộm đề thi. Chỉ cần đối phương chấp nhận thì coi như thừa nhận những gì cô ta nói trước đó đều là thật. Diệp Linh Thần suýt chút nữa thì cười lạnh thành tiếng. Đứa trẻ này thật thà quá mà. Như vậy không được, em phải biết linh hoạt một chút. Nếu em đã thành tâm xin lỗi rồi, tin rằng Diệp Linh Thần và Thẩm Ngạn Lâm cũng sẵn lòng tha thứ cho em. Thôi được rồi, xuống đi. Sau này đừng phạm sai lầm như vậy nữa. Vâng thưa thầy Mã, em biết rồi ạ. Em sẽ chú ý ạ. Diệp Linh Thần và Thẩm Ngạn Lâm chắc vẫn chưa nhận ra vấn đề đâu nhỉ? Thưa thầy Mã, em không đồng ý. Cái gì? Em không đồng ý cái gì? Em không muốn tha thứ cho cô ta, không chấp nhận lời xin lỗi của cô ta. Cái gì mà dùng sai phương pháp? Đây rõ ràng là một kiểu bôi nhọ biến tướng đối với em. Em Diệp Linh Thần, em Mạnh Tử Hàm đã xin lỗi theo đúng yêu cầu của em rồi. Sao em cứ nắm mãi không buông vậy? Giữa các bạn học cần phải đoàn kết yêu thương, bao dung lẫn nhau. Em chẳng cảm thấy chút thành ý nào của cô ta cả. Cô ta cảm thấy bản thân sai ở phương pháp không đúng, chứ hoàn toàn không cảm thấy việc vu khống em và Thẩm Ngạn Lâm là sai. Vẫn cứ cho rằng em và Phùng Lâm Tiểu Quyên là hạng người không ra gì. Theo ý trong lời nói của cô ta thì lần sau sẽ đổi phương pháp khác để vu khống tụi em. Nếu cô ta không nói rõ sự thật, em không thể tha thứ. Không ngờ tính toán của mình lại bị cái đứa ngu ngốc như Diệp Linh Thần nhìn thấu. Xin lỗi. Mình không có ý đó. Mình xin lỗi lại. Chuyện này là mình sai. Mình không nên vu khống bạn Thẩm Ngạn Lâm và Diệp Linh Thần. Mình nhất định sẽ thành tâm hối lỗi. Biết sai mà sửa là điều đáng quý nhất. Thầy tin rằng Mạnh Tử Hàm đã nhận ra lỗi lầm của mình rồi. Thôi đi thầy Mã, em có ý kiến đấy. Em lại làm sao nữa? Lần này tình tiết nghiêm trọng, ảnh hưởng đến danh dự và gia đình của em. Chỉ xin lỗi thôi thì nhẹ quá. Nếu không sau này ai cũng có thể ăn nói hàm hồ, rồi chỉ cần xin lỗi một câu là xong. Đúng vậy thưa thầy, Mạnh Tử Hàm đã nói tụi em là hạng người không ra gì, không lo học hành. Xin lỗi như vậy thì hời hợt quá. Hôm nay Mạnh Tử Hàm bịa đặt về chúng em, ai mà biết được ngày mai cô ta lại bịa đặt về ai nữa. Chẳng lẽ cứ xin lỗi là người khác phải tha thứ cho cô ta sao? Các bạn học đều đồng thanh tán thành. Ai mà muốn tự dưng bị bôi nhọ danh dự chứ? Ồn ào cái gì? Phạt đứng và dọn dẹp vệ sinh thêm một tuần nữa. Hy vọng mọi người hãy lấy đó làm gương. Mạnh Tử Hàm nghiến răng kèn kẹt đến mức sắp vỡ cả răng hàm, chỉ có thể cúi đầu vâng lời ông ta, đi xuống cuối lớp dán bàn kiểm điểm. Dưới vô vàn ánh mắt soi mói, Diệp Linh Thần không hề nghĩ rằng cô ta thực sự đã nhận ra lỗi lầm. Em là vẫn còn đang mưu tính gì đó, nhưng mà không sao. Với chút chỉ số thông minh đó của Mạnh Tử Hàm thì chẳng thể gây ra sóng gió gì đâu. Vừa về đến nhà, Mạnh Tử Hàm bắt đầu suy tính cho tương lai. Thành tích của mình chắc chắn không đậu nổi đại học. Suất sinh viên cử tuyển của nhà máy, cái suất đó có thể giúp mình vào đại học. Chỉ cần lấy được suất đó
là mình có thể yên tâm học tập. Đạt được số điểm yêu cầu dành cho sinh viên cử tuyển chắc chắn không thành vấn đề. Nhưng bây giờ Diệp Chính Hoa không thể giúp cô ta giành lấy suất đó nữa. Chỉ có thể dựa vào chính mình. Suy đi tính lại, cô ta nghĩ đến Cố Nhất Phi. Bố của cậu ấy là phó giám đốc nhà máy, chỉ cần nói một tiếng chắc chắn sẽ lấy được suất thôi. Nhưng kể từ lần trước, Cố Nhất Phi cứ luôn lảng tránh cô ta. Nếu đã không thể nói chuyện với Cố Nhất Phi ở trường thì cứ đến tận nhà mà tìm. Chẳng lẽ mình đã tìm đến tận cửa rồi mà Cố Nhất Phi còn trốn không gặp sao? Ăn tối xong, Mạnh Tử Hàm liền đi đến nhà họ Cố. Người ra mở cửa là mẹ Cố. Thấy Mạnh Tử Hàm, nụ cười trên mặt mẹ Cố bỗng cứng đờ. Bà không thích Mạnh Tử Hàm vì cảm thấy cô bé này tâm cơ quá nặng. Tiểu Hàm, có chuyện gì sao? Dì ơi, Nhất Phi có nhà không ạ? Cháu tìm cậu ấy để hỏi bài. Cháu có thể vào trong không ạ? Được, vào đi. Nhất Phi, bạn cùng lớp của con đến tìm này. Ai đến thế à? Là mình đây. Cố Nhất Phi không ngờ Mạnh Tử Hàm lại đến, lập tức cảm thấy có chút gượng gạo. Sao cậu lại đến đây? Nhất Phi, có một câu hỏi mà mình nghĩ mãi không ra. Anh có thể dạy em không? Em đi theo anh đi. Vào trong phòng, Mạnh Tử Hàm lấy ra đề toán đã chuẩn bị từ sớm. Cố Nhất Phi nhìn vào liền sững người. Dạng toán như thế này, anh đã giảng cho Mạnh Tử Hàm vô số lần rồi. Không hiểu vì sao, Cố Nhất Phi đột nhiên nghĩ đến Diệp Linh Thần. Cùng là con cái nhà họ Diệp, Diệp Linh Thần ở dưới quê mà vẫn có thể đạt điểm tối đa môn toán. Anh Nhất Phi, Cố Nhất Phi hoàn hồn lại, rồi bắt đầu giảng giải lại lần nữa. Nhưng anh giảng bài chỉ nói cách làm, chứ không giải thích tại sao. Mạnh Tử Hàm thì đầu óc môn tự nhiên hoàn toàn không thông, nghe xong vẫn là vẻ mặt mịt mờ. Có thật là em đã dồn tâm trí vào việc học không? Hay là giống như Diệp Linh Thần nói, mỗi ngày đều nghĩ cách hại người, nên không có thời gian học tập? Mạnh Tử Hàm ngẩn người. Đây là lần đầu Nhất Phi nói với cô những lời nặng nề như vậy. Viền mắt cô đỏ hoe ngay lập tức. Anh Nhất Phi, đến cả anh cũng nghĩ về em như vậy sao? Chuyện trước kia là em sai rồi, nhưng vì em quá sợ hãi. Diệp Linh Thần nói chị ấy là con gái nhà họ Diệp nên muốn đuổi em đi. Em không có cha mẹ, rời khỏi nhà họ Diệp là em không còn nơi nào để đi nữa. Em muốn được đi học, muốn được vào đại học. Em ở nhà họ Diệp suốt 18 năm, hưởng thụ cuộc đời của Diệp Linh Thần. Cô ấy hận em chẳng lẽ không đúng sao? Em hưởng thụ cuộc đời của Diệp Linh Thần ư? Em hưởng thụ cái gì chứ? Rõ ràng là nhà họ Diệp nợ em. Năm đó chính Mạnh Tuyết Vân đã hứa với ba em là sẽ đối xử tốt với em. Nếu nhà họ Diệp không làm được thì tại sao còn hứa? Anh Nhất Phi, mọi chuyện không phải như vậy đâu. Diệp Linh Thần ở dưới quê có bà nội cưng chiều nên không hề cô đơn. Người cô đơn là em, luôn phải sống nhờ vả, lo sợ nơm nớp. May mà có anh ở bên, vậy mà giờ đến cả anh cũng hiểu lầm em. Em thật sự không biết phải làm sao nữa. Cô chú thì ghét bỏ em, các em trai thì khinh thường em. Nếu ngay cả anh cũng vậy thì em thà chết đi còn hơn. Mạnh Tử Hàm càng nói càng đau lòng, lấy tay che mặt rồi khóc nức nở. Cố Nhất Phi nghe những lời cô ta nói, luôn cảm thấy có gì đó không đúng. Nhưng thấy Mạnh Tử Hàm khóc nên cũng chẳng mang được nữa. Tử Hàm, đừng khóc nữa. Không phải anh không quan tâm em, anh chỉ cảm thấy em đã lừa dối anh, nên mới có chút tức giận. Em không có lừa anh mà. Từ nhỏ đến lớn em chưa từng lừa anh điều gì. Em yên tâm, sau này anh sẽ không bỏ mặc em đâu. Anh sẽ mãi là người bạn tốt, ở bên cạnh em. Thật sao? Thật sao? Anh Nhất Phi, có câu này của anh là em yên tâm rồi. Sau này em nhất định sẽ không xen vào chuyện của người khác nữa, chỉ chuyên tâm học hành thôi. Cố Nhất Phi đã mủi lòng, nhưng trong lòng cứ thấy có gì đó sai sai. Anh Nhất Phi, với thành tích này của em thì đại học chắc không có hy vọng rồi. Em nghe nói trong nhà máy có suất cử tuyển. Anh có thể nhờ bố anh hỏi giúp em một tiếng được không? Nếu như được, đây chính là cơ hội thay đổi cả cuộc đời em. Cái đầu đang hơi mơ màng của Cố Nhất Phi ngay lập tức bị câu nói này làm cho tỉnh táo lại. Đây không phải chỉ là hỏi qua loa là xong, mà cần bố phải nhờ vào quan hệ, nợ ân tình. Chưa kể đến, Mạnh Tử Hàm không hẳn là con em trong nhà máy thép đúng nghĩa. Suất này vốn dĩ đã rất được săn đón, khó tránh khỏi việc có người đem ra bàn tán. Đến lúc đó bố anh có thể bị ảnh hưởng. Chuyện này anh cũng không dám hứa chắc, để lát nữa anh hỏi bố anh xem sao, xem ông ấy nói thế nào. Mạnh Tử Hàm nghe Cố Nhất Phi nói vậy thì lập tức thấy yên tâm hẳn. Dựa trên mức độ cưng chiều của giám đốc nhà máy dành cho Cố Nhất Phi, chỉ cần Cố Nhất Phi mở lời chắc chắn sẽ giúp lo liệu xong xuôi. Cô ta dường như đã thấy bản thân đã là một sinh viên cử tuyển, đang ngồi trong giảng đường đại học rồi, công việc coi như tạm ổn. Mạnh Tử Hàm cũng không muốn lãng phí thêm thời gian ở nhà họ Cố, lại hỏi thêm vài câu đơn giản rồi về, liền đứng dậy cáo từ. Anh Lệ Phi, thời gian cũng không còn sớm nữa, em đi trước đây. Mai gặp lại ở trường. Hẹn mai gặp lại. Không lâu sau khi Mạnh Tử Hàm rời đi, cha họ Cố mới tan làm về nhà. Xưởng sản xuất gặp vấn đề kỹ thuật, ông ấy đã cùng công nhân xử lý đến tận bây giờ. Sao thế, thi cử không tốt à?
Sao lại có bộ dạng này, bố? Trong xưởng có phải có suất cử tuyển không? Có, nhưng suất đó rất hiếm. Thường là dành cho ai có thành tích không tốt, mới dùng cách này để được gửi vào đại học học tập. Thành tích của con tốt, chắc là không dùng tới đâu. Sao vậy, việc học có vấn đề gì à? Con đừng áp lực quá. Với thành tích của con, thi vào một trường đại học tốt là không thành vấn đề. Hay là gọi anh cả con về để phụ đạo thêm bài vở cho con. Không phải con, là Tiểu Hàm, Tiểu Hàm.